Chào các bạn, hôm nay chúng ta sẽ cùng tìm hiểu những dấu hiệu cho thấy cơ thể của bạn có thể là đang bị nhiễm ký sinh trùng. Nhưng trước tiên, tôi có một tin rất quan trọng dành cho bạn. Đó là cho dù bạn có sống lành mạnh tới đâu thì khả năng rất cao là bạn đang bị nhiễm ký sinh trùng. Chẳng qua là chúng chưa biểu hiện ra những triệu chứng rõ rệt mà thôi. Vậy thì ký sinh trùng là gì? Ký sinh trùng có thể là giun, sán, là virus, vi khuẩn, nấm mốc. Khác với những vi sinh vật thân thiện giúp bạn tiêu hóa thức ăn hay là hỗ trợ miễn dịch, thì với ký sinh trùng, chúng đang hút chất dinh dưỡng của bạn, khiến cơ thể của bạn bị suy yếu, không đem lại được lợi ích gì cho bạn cả. Đây quả thật, nó là một mối quan hệ gây bệnh điển hình. Cũng giống như một số người là ký sinh trùng ở ngoài đời, họ chỉ muốn hút lợi ích từ người khác mà không bao giờ muốn cho đi. Với họ thì họ hoàn toàn không có khái niệm là trao đổi lợi ích qua lại với mọi người, mà họ lúc nào cũng chỉ muốn lấy và lấy. Nếu một mối quan hệ có sự trao đổi lợi ích qua lại cho nhau, giống như là bạn với hệ vi sinh vật lợi khuẩn ở trong đường ruột của bạn, thì không vấn đề gì cả. Nhưng với ký sinh trùng thì thực sự là chúng đang ăn cướp chất dinh dưỡng của bạn, thải ra chất thải độc hại, khiến bạn gầy yếu, bệnh tật và không tạo ra bất kỳ một giá trị nào cho bạn cả. Được chứ? Vì vậy, chúng ta sẽ cùng xem xét những triệu chứng mà bạn có thể là trải qua khi bị nhiễm ký sinh trùng. Thì triệu chứng lớn phổ biến đầu tiên của việc bị nhiễm ký sinh trùng đó là bạn sẽ gặp các vấn đề về rối loạn tiêu hóa. Thường là do hệ thống miễn dịch của bạn nó đang cố gắng tấn công, tiêu diệt, loại bỏ và đào thải ký sinh trùng ra bên ngoài. Vì vậy mà bạn thường sẽ bị là tiêu chảy. Đây là một trong những dấu hiệu rất phổ biến của việc bị nhiễm ký sinh trùng. Đặc biệt là sau khi bạn đi du lịch hoặc là đến những nơi ăn uống nó kém vệ sinh. Rồi thì bị đầy hơi, chướng bụng, buồn nôn, táo bón, xì hơi nhiều. Thì khả năng cao là lúc đó hệ thống miễn dịch của bạn nó đang đánh nhau với đám ký sinh trùng ở trong ruột. Và triệu chứng lớn phổ biến thứ hai của việc bị nhiễm ký sinh trùng đó là bạn sẽ cảm thấy cơ thể của mình nó gầy yếu, suy nhược. Nguyên nhân là do ký sinh trùng nó đã ăn hết chất dinh dưỡng ở bên trong ruột non của bạn, khiến cơ thể của bạn bị thiếu hụt đi vitamin, khoáng chất cần thiết. Nên là bạn sẽ cảm thấy nó mệt mỏi, bạn sẽ cảm thấy người nó lờ đờ, bạn sẽ cảm thấy nó kiệt sức và bạn sẽ không có đủ mức năng lượng cần thiết. Và chưa kể đến cơ thể của bạn nó sẽ bị mệt mỏi do là hệ thống miễn dịch nó phải làm việc quá vất vả để tiêu diệt ký sinh trùng. Và ngoài ra thì bạn có thể là bị mệt mỏi do cái lượng histamine ở bên trong cơ thể của bạn nó tăng cao. Histamine thì nó là một chất được cơ thể tiết ra nhằm mục đích là gây căng thẳng và mệt mỏi cho ký sinh trùng. Nhưng mà khi cái lượng histamine nó tăng cao thì nó cũng sẽ khiến cho chính bản thân của bạn bị mệt mỏi. Và cái dấu hiệu thứ ba cho thấy bạn bị nhiễm ký sinh trùng đó là bạn có thể là bị ngứa ở vùng kín hoặc là đôi khi là ngứa toàn thân. Đây là một trong những triệu chứng khá là phổ biến và đặc biệt là nó gây rất khó chịu. Bản thân Hoàng Thuận đã từng trải qua rồi. Nó ngứa rất nhiều sau khi mình tắm xong hoặc là vào buổi tối, khiến mình không thể tập trung làm bất kỳ một việc gì cả. Và cái dấu hiệu thứ tư của việc bị nhiễm ký sinh trùng đó là bạn sẽ cảm thấy tâm trạng của mình nó thay đổi thất thường. Bạn sẽ rất dễ bị cáu gắt, bực bội, căng thẳng, stress. Bởi vì ký sinh trùng nó đang gây rối loạn hóa học ở bên trong cơ thể bạn. Và cái dấu hiệu thứ năm phổ biến của việc bị nhiễm ký sinh trùng đó là bạn sẽ gặp các vấn đề về da. Khi bị nhiễm giun tròn, giun móc, sán thì nó có thể là gây dị ứng, nổi mẩn ngứa, phát ban, mẩn đỏ, dị dạng ngoằn nghèo ở trên da hoặc là hắc lào. Và đặc biệt là cái dấu vết của con ven nó cắn thì nó sẽ để lại những cái dấu hiệu đặc trưng. Đối với những bạn nào đang bị nấm da hắc lào mà điều trị bôi thuốc mãi nó không khỏi thì các bạn nên đi xét nghiệm ký sinh trùng ngay. Hoàng Thuận dám chắc phải đến tầm 90-95% là các bạn đang bị nhiễm ký sinh trùng ở trong người đối với những trường hợp điều trị nấm da hắc lào mãi mà không khỏi. Và cái dấu hiệu thứ 6 của việc bị nhiễm ký sinh trùng đó là bạn sẽ cảm thấy thèm ăn các loại đường, sữa, kem, đồ ngọt. Đây là những thực phẩm mà ký sinh trùng nó rất yêu thích.
Và cái điều tồi tệ nhất mà bạn có thể làm cho cơ thể của mình khi mà bị nhiễm ký sinh trùng hoặc là nhiễm trùng nấm Candida đó là tiếp tục tiêu thụ các loại đường, sữa hay là bất kỳ một loại đồ ngọt nào. Bạn càng ăn, càng uống những loại thực phẩm này thì bạn đang càng nuôi dưỡng ký sinh trùng nó phát triển khỏe mạnh hơn. Và cái dấu hiệu thứ 7 của việc bị nhiễm ký sinh trùng đó là bạn sẽ cảm thấy cái cảm giác thèm ăn nó tăng lên hoặc là nó giảm xuống tùy theo cái thời gian mà bạn bị nhiễm ký sinh trùng kéo dài. Có một số người sẽ mất cảm giác thèm ăn, nhưng mà cũng có một số người ăn rất nhiều mà cơ thể nó vẫn gầy yếu, suy nhược. Bởi vì ký sinh trùng nó đã ăn hết chất dinh dưỡng ở bên trong ruột của bạn. Và một vấn đề khác về việc nhiễm trùng nói chung đó là cái cơ chế phòng vệ mà cơ thể của bạn nó có thể làm để chống lại nhiễm trùng. Đó là sẽ mất cảm giác thèm ăn và nhịn ăn. Điều này thì sẽ giúp tăng cường hệ thống miễn dịch chống lại nhiễm trùng, và nó sẽ tạo điều kiện thuận lợi để hệ thống miễn dịch của bạn tập trung 100% vào việc đào thải, loại bỏ ký sinh trùng, sinh vật ngoại lai và chất thải độc hại ra ngoài. Cũng giống như hầu hết các loài động vật đang có mặt trên hành tinh này, khi chúng bị nhiễm trùng thì chúng cũng sẽ mất cảm giác thèm ăn. Cho nên đó là cái ý tưởng ăn nhiều hơn để nuôi dưỡng cơ thể không phải lúc nào nó cũng tốt. Và cái dấu hiệu thứ 8 cho thấy bạn bị nhiễm ký sinh trùng đó là bạn có thể là bị hội chứng sương mù não, đầu óc nó mơ màng, mất khả năng tập trung. Đây là một trong những triệu chứng phổ biến từ việc bị nhiễm ký sinh trùng, từ cái phản ứng miễn dịch của cơ thể, và cũng có thể là từ các sản phẩm phụ và chất thải độc hại do ký sinh trùng nó thải ra. Và cái dấu hiệu thứ 9 cho thấy bạn bị nhiễm ký sinh trùng đó là bạn có thể là bị dị ứng, hắt hơi, chảy nước mũi trong, ngứa mũi, rồi một số vấn đề về đường hô hấp khác thì có thể là liên quan tới phản ứng miễn dịch của cơ thể với ký sinh trùng. Và đó là 9 cái dấu hiệu rất quan trọng để giúp các bạn nhận biết và phát hiện ký sinh trùng, để từ đó tìm cái hướng xử lý nó phù hợp. Bởi vì có tới 3 tỷ người mỗi năm bị nhiễm ký sinh trùng ở trên thế giới, và có khoảng 200.000 ca tử vong hàng năm có liên quan tới ký sinh trùng. Cho nên bạn cần phải hiểu rằng hệ thống miễn dịch của bạn nó là thứ vũ khí tốt nhất mà bạn đang sở hữu. Bạn cần phải có hệ thống miễn dịch của mình để kiểm soát ký sinh trùng và bệnh tật nói chung. Tuy nhiên thì ký sinh trùng chúng lại có cái chiến thuật làm suy yếu hệ thống miễn dịch của bạn bằng cách đó là cướp mất đi kẽm, vitamin D, B12, sắt, gây ra tình trạng viêm âm thầm và làm rối loạn hệ vi sinh vật ở trong ruột của bạn. Vì vậy, hãy thật chú ý đến tầm quan trọng của hệ thống miễn dịch trước khi bạn áp dụng bất kỳ một phương pháp điều trị nào. Bởi vì ngay sau khi bạn ức chế hệ thống miễn dịch của mình thì là bạn sẽ dễ bị nhiễm trùng hơn. Bạn sẽ dễ gặp các vấn đề rắc rối khác. Và điều này thì chắc chắn là có liên quan tới hệ vi sinh vật ở trong ruột của bạn. Hệ vi sinh vật trong ruột của bạn nó chịu trách nhiệm từ 75 cho tới 80% khả năng miễn dịch của bạn. Cho nên hãy cố gắng hết sức giữ cho hệ vi sinh vật được sống và giữ cho chúng luôn vui vẻ và thân thiện. Có tới khoảng 300.000 ký sinh trùng khác nhau ở xung quanh môi trường của chúng ta, và chúng ta không thể nào tránh khỏi chúng hoàn toàn được. Chúng ta không thể nào sống trong một môi trường vô trùng. Vì vậy, thứ vũ khí tốt nhất đó là chúng ta cần phải chăm sóc, bảo vệ và nâng cao hệ thống miễn dịch của mình. Đến đây thì Hoàng Thuận biết là các bạn đang có một số câu hỏi như là: vậy thì thuốc giải nào tốt nhất cho ký sinh trùng? Thì đó chính là thuốc giải đến từ tự nhiên, có đặc tính tiêu diệt ký sinh trùng cực mạnh nhưng mà rất ít tác dụng phụ. Thực vật chúng cũng bị ký sinh trùng tấn công, cho nên là chúng đã tiến hóa và sản xuất ra những chất có khả năng chống lại ký sinh trùng một cách tự nhiên. Và có 4 thứ trong số đó và rất nhiều thứ khác mà con người chúng ta có thể là tận dụng và sử dụng. Và cái thuốc giải số 1 cho ký sinh trùng đó chính là tỏi. Chất allicin ở trong tỏi nó cực mạnh để tiêu diệt giun sán và giúp nâng cao hệ thống miễn dịch. Vì vậy, hãy ăn tỏi. Và thuốc giải thứ hai cho ký sinh trùng đó chính là ngải cứu. Ngải cứu tuy đắng nhưng mà cái khả năng tiêu diệt giun sán của nó thì rất là mạnh. Và thuốc giải thứ ba cho ký sinh trùng đó chính là đinh hương. Hoạt chất ở bên trong đinh hương có khả năng tiêu diệt trứng của ký sinh trùng.
giúp chấm dứt cái chu kỳ phát triển của chúng. Và thuốc giải thứ tư cho ký sinh trùng đó chính là vỏ của óc chó. Phần vỏ bên ngoài nó có chứa hoạt chất cực mạnh có khả năng tiêu diệt giun, nấm và vi khuẩn. Bạn có thể là phối hợp, kết hợp 4 loại trên cùng với nhau để tăng hiệu quả đào thải và loại bỏ ký sinh trùng. Ngoài ra thì bạn có thể là sử dụng giấm táo như là một loại thuốc giải để tẩy giun. Bởi vì bất kỳ một loại thực phẩm nào giúp cung cấp nhiều axit hơn cho dạ dày thì đều có khả năng là tiêu diệt ký sinh trùng. Và một trong những lý do phổ biến khiến nhiều người bị nhiễm ký sinh trùng đó là cái độ pH ở dạ dày của họ không đủ để tiêu diệt ký sinh trùng có ở trong thực phẩm, đồ ăn, thức uống mà họ đưa vào cơ thể hàng ngày. Bởi vì độ axit của dạ dày nó là một trong những rào cản rất quan trọng và mạnh mẽ để giúp bạn tiêu diệt và ngăn cản không cho ký sinh trùng nó xâm nhập sâu vào trong hệ thống tiêu hóa của bạn. Và Hoàng Thuận thì đã có làm một video chia sẻ rất chi tiết về cách sử dụng các loại thảo mộc để đào thải, loại bỏ ký sinh trùng. Từ việc liều lượng, tần suất và thời gian sử dụng thì Hoàng Thuận để video đó ở đây. Các bạn hãy bấm vào đó để xem nhé.